Xin chào mọi người, hôm nay Kinopay xin chia sẻ mọi người cách sửa lỗi Samsung J7 Rim bị mất wifi, không có dò được mạng. Giờ mình tiến hành tháo ra khắc phục mọi người. Và chúng tôi đem lại máy tính xác định coi sơ đồ coi IC nằm ở đâu.
Khi mình tháo main ra rồi mình xác định con IC Wi-Fi ở đâu, mình vô sơ đồ mạch chi tiết, mình vô mình coi cái tên con IC Wi-Fi đâu rồi mình xác định đó. Đây là tên Wi-Fi, đây là U3000 Bluetooth Wi-Fi, rồi mình vô đây mình đánh U3000. Nó ra sơ đồ, sơ đồ chi tiết. Nó mới ra là U3000. Đây là khi mình kiểm tra cái này không hoạt động, Wi-Fi không hoạt động, thì mình đi check bật Wi-Fi lên rồi mới xuống kiểm tra. Cái tiền này kiểm tra anten, này anten 3004 L3031 là cuộn dây, C3073 là tụ, C3072 là tụ lọc luôn. Giờ trước tiên mình kiểm tra cái anten trước. Cái anten là 3004. Nó sẽ ra này, giờ mình phóng to lên coi 3004 ở đâu. Đây là anten 3004. Rồi chúng ta xuống main coi 3004 ở đây. Đây là 3004 là cái anten. Thì chúng ta xác định trên main đây là số anten, đây là cuộn dây, đây là tụ. Nếu mà chúng ta kiểm tra đo từ đây về đây nó không đứt thì chúng ta kiểm tra thêm vô trong nữa. Nếu nó đứt chúng ta sẽ câu cái này lại là ok. Sau khi mình xác định trên main đây là anten, đây là số này cuộn dây, đây là tụ. Giờ mình đo mấy đường này coi nó có bị đứt mạch không. Đây xuống đây, đây xuống tới cuộn dây còn. Giờ mình đo cuộn dây. Cuộn dây không có thông gì đứt rồi. Cái cuộn dây bị đứt rồi. Giờ mình tháo cuộn dây này ra, mình lấy chì mình xi qua được rồi. Cuộn dây này mình gỡ bỏ luôn, mình xi tắt chì qua luôn. Xi tắt qua và dính là được rồi.
Ok rồi mọi người, có dò được mạng. Ok mọi người, cảm ơn mọi người theo dõi, chào tạm biệt mọi người.